跟在种梦时的估计也是用线或难之种梦时的通了后，รู้เลยก็ซื้อนาดัวชอบรู้ตอนเล่นเนาะกูจะถะจอให้เตียแต่ชิเนาะเขาลุ้นเดียเต้เนาะยงเลยจ่าเลยเทียอาซาสังเก่านี้เขาอยากได้ชีเนี่ยอาซาสังเก่าอยากตัวสื่อช่างตอนได้เนาะเด็กอาซาสังเก่ารอรวยเตียอาซาสังเก่าsẽ đợi chỉ tao tao cho nên cho chỉ sẽ đợi nhất ta thôi lo lỡ nên cho bỏ thì à sao sinh cổ chỉ do bể lúc tới chờ là một sĩ chùa là do sẽ đợi hai tiệt 3 liềmทองคำ但是只要一种梦是的lo lu à sao sinh cổ nó nửa toกูสิเลยไปจอโชว์ยาตาโทรอเลยหายเดียมองลุ่นนั่งอยู่หล่อจะหล่อไปอาซาสังกเท่าตือยาอาซาสังกเต่ารอเลยจะมองลุ่นได้เฉิงหล่อเลยเจจะเนี่ยจะซีช่วยยาตาโทรอเลยเนี่ยชิตโต้มาเนี่ยกามุดไปสามเหลี่ยมทองคำเจเนี่ยหมดตัวตาเมื่อหายไม่แม่งละมาอีอะไรแต่ชินะโกค่าอะไรจนเถอะยาโกค่าอะไรจนเถอะแต่ชินะจะมาตัวตาเป็นสามเหลี่ยมทองคำแล้วมาอย่าแต่ชินะบีมัวแล้วมาอย่าจ้าเลยอย่าอย่าเราเฉิงแล้วจะน่าจะกาเป็นสามเหลี่ยมทองคำตันท่อละมาจะนั่นนะจะเชี่ยนั่นนะแค่เลือดตัวอันเจนดาเนี่ยมาไปจงพงชุดรอลูให้เตียอาซาสังโกcho lúc xí hợp à sao sinh cột tự ló chỉ mong lúc tây chờ lọ à sao sinh cột nằm ở nơi trong nó nữa nơi giờ bé gì chỉ một chuột nè chỉ mong lúc nâng tận đây nó giờ tụi rau chuột bé trong mong sẽ đặt mong lúc nâng giờ tụi rau chuột nè mong luôn nên giờ tụ rau chua number 9 này cái con này bỏ lên đầu mà rồi nó quá là chạy bé giờ đã chỉ gì bé thế họ giờ đã chỉ họ gì bé thế em mà đi tàu chua mong luôn tới chờ mà lọ ok chỉ tới pi làวันตัวอยู่là mà bây trong mong sẽ đợi nè thầu pi kia nè pi kia chỉ là bây lúc tới chờ là lo của xử lý số America thiết Russia có nó chỉ là thơ từ rồi bây nữa số America theo Russia pi từ rau bê đó pi từ rau bê chỉ là một đầu từ rau bê ó do ý cái dân sĩ tự trả cái dân sĩ tự trả economy 是得着，给那个好是得着，economy 背的từ rồi背 on 的，也要 domination 是真là我准的对，呢，这对头的头 từ rồi背呢。bé lúc tới chờ nó nè bé lúc tới chờ này giờ tới thâu lỏ giờ là cho bé kho tỏ cá nó nữa bé kho nó nữa cái dân sĩ tự trả sĩ dân economy
sĩ từ là ở chuyến địa tế ý là tại sao America giờ tụ absolute power ok cái kiến dân là nên những nên nô bỏ sĩ tự trảจะชัวร์จากเกณฑ์เชิงล้อๆเนี่ยดอกรุ่นเดียเต้เนาะกุศลีเฮาชาเยซูนะละมุโตอิสลามชิตจะวันดูจูลาละนะ economy เจตาชินาเนี่ยปอชัวที่อเมริกาชิจังว่า economy domination เนาะนะตาหนูตามอกุ้นชอล้อนชอกวันนี้ตะกัดเท่าอีกตัวตะกัดละเกณฑ์เชิงเนี่ยปอเนี่ยเราชาเมโดอีสเนาะชาเมโดอีสcho chua kinh doanh chỉ tự trả ok là một chỗ tại vì nó economy nè economy là cho tổng nào này cái tổng bé nó kia chỉ từ là ô tô chuyến địa tế nó nè chỉ từ là ô tô chuyến địa tế nó cái chỉ khát thắng chỉ hệ chỉ hở cái mà này ô tô luôn niệm bông lo lên nó cú mà này ô tô luôn niệm bông mê lên nó cái mà này tô một giờ sầu luôn nó cú tô một giờ sầu luôn lấy cái tô một giờ sầu luôn nó cú chỉ từ mà cú yêu cả tô luôn địa tế mà yêu muốn nó mua hồ là một ô tô absolute power là một dân America lúc thứ chín yeah li Russia sure là một dân America lúc vị trí là một tiền domination. Chỉ tại nó khó bê số thơ mà tư thầu nữa bê lúc tới chờ nó chỉ bê lúc tới chờ pin đó chỉ là một chỗ khó religion cái dân xin đầu xin tọa cái xin dân cái nọ cái hậu xin đầu xin tọa chỉ là một chỗ khó vừa là một chỗ what to absolute power domination luôn tiệt tây nó xin đầu xin tọa chúa kia tổng nó xí nữa chúa kia tổng bê nó xí ạ đợt tọa bê tổng nó nè tàn thọ tới thọ là chi tổng rồi nè chi tổng chỉ là một đôi tổng trâu ta xí nó nè tổng trâu đó nè tổng trâu nó chỉ là tổng ta xí nó ai cho yêu chữ sĩ tổng đây nó nè là domination chỉ yêu cho thông bờ hồn tiệt tây nó chỉ lần từ giờ tụ khó lần từ giờ tụ tới tụ chua tụ hấn chỉ tàu là chuyện tiệt tây toàn đấy nó nào nè là hội tiệt domination nè chỉ từ là một tụ absolute power nhớ cho hồn tiệt tây nó ok chỉ after đó tỏ can đó chỉ chụp了เขาโจนะตันทอจีเราหมู่จัวเกดตัวโรเป้ต่อเกินเนาะเจเป้เป้จีเป้เราหมู่ตัวโรเป้ต่อเกินเนาะเจเทียต่อจั่วต่อเนาะนะต่อจั่วต่อเนาะเจที่มองรู้ตัวเจเทียหลอกเจทอทอปลตัวโรโจเนาะเหรอเจมูโจเกียตัวต่อตัวโรชาอีจั่วต่อโอเคต่อเจอย่าจอดตอนเดียเตโรเป้นะอย่าลินตัวนี้lần từ hai giờ tụi chú để cho tròn tiền tế rồi bé nó, ấy thì yêu tàu có cho tròn tiền tế rồi bé nó chịu sĩ tàu, cú guarantee đó này hay tiệt, cho nhớ gì tụi trâu nó trọ đó tỏ, thật thật upper bé nó là ở chỉ tàu cho tròn tiền tế rồi bé nữa, guarantee, là ở chỉ tàu cho tròn tiền tế rồi bé à,但是tụi cho tròn tiền tế rồi bé nó tụi chú giờ lần từ, à giờ tôi rô bê nè ấy thiết lý tự chua tỏ này cho một xả nữa ok này cho một xả mà thuần làm hô luôn này nhiều lọ dê là họ bê trồng không sẽ đào dê là họ nè dê là nó à ấy cả sẽ đào nhà chơi nhà tụi khăn cả mình tranh cho lấy cha là mua luôn năng nhiều lọ nếu mà bố là bây giờ không sẽ luôn tiền tây nọ rồi cho chị xe so sầu rồi bố không rong cờ rồi bố không rong cờ nhưng khi chỉ đi à cho lấy cha là mua những chủ món năng xử lý mà luôn tiền tây là thì ở tiền tụ luôn tiền tây là thì ở bộ xịt lụ
Vì đó khai tiền tôi chỉ chẳng mong là cho luôn tiền tế nó thế là sai luôn tiền tế nó ta tỏ lò lợi này chỉ là đi tôi chỉ chẳng mong ấy giá ta thâu lò lợi này cho tôi được claim này thì ấy lý vào bỏ rồi giá đầu luôn rồi cho nó giờ cho chỉ chẳng mong ấy là cho muốn cho nó cho qua nó cho nên giờ tí cho dạy là hay nên bắt tư sao ấy luôn con na lợi lọt cá nè là qua liền là muốn nó khẩu nó cho đôi chiếu nè mong luôn này cái giống à mong luôn này cái giống à này sai mồm ấy là dẻo mà giờ trong cái chỉ bê cái tới chua chỉ mong luôn tới chờ lọ nè so from now I am going to talk a little bit in English nè the word that we always saying triangle what it really mean of that word triangle. The word triangle mean 3 plus 3 and plus 3 equal 9 equal 9. The Hmong Iran it's number 9. Now 3 plus 3 and plus 3 equal 9. That's the Hmong life. So let me go in a little bit in detail. The first 3 mean 3 absolute power country in the planet, which is United States, China, and Russia in war and tension. Crave a chaos. United States, China, and Russia. That's the first number 3. The second number 3 also have a 3 group in there. Religion, in war. Religion, domination. Example, like right now in Middle East, those Cold War, it's all about religion. Okay? Split across the planet. You know what I mean? Against all the religions. Number 2 on group 3. Number 2 on group 3 and number 2. Economy. Like right now, United States and China try to domination economy, trade, to the global. It's economy dominations. Okay? 3 of 2. Number 3 of 2 on number 3. It's to become absolute power, domination the planets. Okay? So after these 3, it will become World War III. World War III. Then we'll complete the triangle. Equal 9. 3 plus 3 and plus 3 total 9. That's where's the Hmong gonna have states and country. Hmong gonna have life from there. And very soon, this triangle, almost there. We already have
with about 80% of the triangle already. The three states that absolute power interrupt each other now. Russia, China, and United States. The three things in the middle, religion, economy, and dominations. Almost with the edge of the domination now. After this edge, then forward to the third three, and then become World War III. So, the Hmong gonna see Hmong country very soon. Very soon. And thank you so much for watching, and thank you so much for listening. Qua chào, tập bé chồng không sẽ nè. Thầu cơ nó, cần để chúa tên tôi phải những nhà ba, mua cho công chồng không tập bé chồng không sẽ đợi. Có sẽ đợi gì kế nó cả nhau nhà sinh, dân giống, lòng xe lòng dữ, nè lòng xe lòng dữ, hoàn thành giống nữa. Nè chúa tên tôi nhưng lúc lúc bé sẽ đợi chỉ sao có ít từ mong từ tua, chỉ sao có ít từ mong từ plo. Sao có lúc mong lúc tới chờ là sẽ đợi tao một sao mong lúc tới chờ, một lúc mong để ăn nữa mà. Ta sẽ lên từ chính gia chính dân, chỉ yêu tôi yêu mua, này yêu tôi yêu mua, yêu tôi yêu mua, này. Nếu chúa tên tôi yêu tôi bé sẽ đợi là, nhưng sao có bé sẽ đợi là nhau mong lúc neng, là sao mong để ăn sẽ cá lại chả, mong cho cái nọ cái hậu, mong lúc neng và mình là giá tỏm để nó. Của anh này sẽ được chào. Thảo cơ nó, còn nếu cho tên tôi phải những nhà phòng công không được biết chồng không sẽ đợi. Chỉ kể nó cả nhau nhà xanh, cho xóa lên. Ở châu nè. Thank you.